Hôm nay trời mưa, sao chè Phúc Thọ nước sẽ bị đỏ? Bạn hãy yên tâm, chè vẫn sạch và ngon. Đúng là thời tiết ảnh hưởng đến màu sắc nước chè. Nhưng mọi người dùng đừng lo, chè vẫn giữ nguyên hương vị ngon và sạch. Bình thường nước chè Phúc Thọ có màu vàng sáng và trong, nhưng hôm nay nước chè có màu vàng đậm hơn một chút. Bà con yên tâm, màu vàng đậm này vẫn tốt cho sức khỏe và hoàn toàn tự nhiên. So với những loại chè có màu nước xanh quá, thì màu vàng đậm hôm nay là sự lựa chọn tốt hơn. Dù trời mưa, em vẫn tiếp tục chế biến chè, và chiều nay khi trời tạnh em sẽ hoàn thành nốt mẻ chè này. Chè Thái Nguyên sạch, chất lượng đậm đà đã có sẵn trong giỏ hàng, chỉ cần nhấp vào và đặt hàng ngay. Cô chú anh chị hãy trải nghiệm hương vị tươi mới, đậm đà từ những đồi chè quê, không lo hóa chất, hoàn toàn tự nhiên.